Chào các bạn, chào mừng trở lại với kênh mình nha. Giờ, hãy tưởng tượng các bạn đang ngồi ở một quán cà phê lạ, bắt vội cái wifi miễn phí không cần mật khẩu. Bạn mở trình duyệt lên, gõ facebook.com, màn hình tải xong, một cái ổ khóa xanh lá hiện ra ngay cạnh dòng chữ HTTPS. Mọi thứ trông có vẻ cực kỳ an toàn đúng không? Trình duyệt nói với bạn rằng kết nối này đã được mã hóa, bạn yên tâm gõ tài khoản, mật khẩu ngân hàng hay những tin nhắn riêng tư nhất của mình vào đó. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn rằng cái ổ khóa kia vừa bốc hơi ngay trước mắt mà bạn không hề hay biết? Hacker ngoài kia thực ra không rảnh rỗi đi bẻ cái khóa mã hóa phức tạp của bạn làm gì đâu. Họ dùng một trò trực diện hơn nhiều. Họ không bẻ khóa, họ giấu luôn cái khóa đó đi. Trò này gọi là SSL stripping. Và hôm nay chúng ta sẽ xem cách nó lột sạch lớp áo giáp của bạn dễ dàng đến mức nào. Để hiểu SSL stripping hoạt động thế nào, hãy nhìn vào bản chất của mạng Wi-Fi miễn phí. Tưởng tượng 3 người, bạn ngồi bên trái, máy chủ ngân hàng ở bên phải và kẻ cung cấp Wi-Fi chính là gã hacker ngồi ở giữa. Khi bạn gõ tên trang web ngân hàng, máy tính của bạn gửi đi một phong bì thư mở. Nội dung bên trong nói rằng: "Chào ngân hàng, hãy gửi cho tôi một cái kết sắt có khóa để tôi bỏ mật khẩu vào." Phong thư này bay đến tay kẻ đứng giữa, hắn mở thư ra đọc, gật gù, rồi đóng vai bạn, chuyển tiếp yêu cầu đó đến ngân hàng. Ngân hàng không biết gì cả, tưởng đó là bạn, liền gửi lại một cái kết sắt cực kỳ kiên cố để bảo mật thông tin. Nhưng cái kết sắt đó không bao giờ đến tay bạn. Kẻ đứng giữa giữ luôn chiếc kết sắt. Thay vào đó, hắn gửi lại cho bạn một phong bì giấy bình thường. Hắn không hề bẻ gãy mật mã của ngân hàng. Hắn chỉ đơn giản là làm người phiên dịch ở giữa và tước đoạt đi quyền được dùng kết sắt của bạn. Quay trở lại với hai phong thư lúc nãy, tại sao chiếc kết sắt lại quan trọng đến vậy nhỉ? Hãy nhìn vào điểm yếu chí tử của HTTP. Với chuẩn kết nối cũ này, mọi thứ bạn gửi đi, từ tin nhắn riêng tư cho đến mật khẩu ngân hàng, đều trần trụi hệt như một tờ giấy nháp. Bất kỳ ai ngồi chung mạng wifi với bạn, hay gã hacker đang làm kẻ đứng giữa, đều có thể dễ dàng đọc thấu từng ký tự một. Không cần phần mềm giải mã cao siêu nào cả, vì vốn dĩ nó đâu có được khóa lại. Nhưng ở bên kia chiến tuyến, chữ S trong HTTPS đại diện cho Secure hay bảo mật. Nó hoạt động như một cỗ máy nhào nặn. Dữ liệu của bạn được bọc lại, xáo trộn thành một khối Rubik vô nghĩa. Kẻ đứng giữa có tóm được gói tin thì thứ hắn căng mắt ra nhìn cũng chỉ là một mớ ký tự hỗn độn không thể dịch ngược. Bạn nghĩ lỗi là do mình lười biếng, không gõ chữ S ư? Không, ở năm 2026, các trình duyệt đã đủ thông minh. Khi bạn gõ bank.com, trình duyệt luôn bảo vệ bạn bằng cách mặc định ném ra một kết sắt HTTPS kiên cố ngay từ giây đầu tiên. Nhưng kẻ đứng giữa không ngây thơ ngồi chờ. Hắn vươn tay ra, lạnh lùng chặn đứng và bóp nghẹt chiếc kết sắt này. Hắn cấm cửa, không cho phép bất kỳ kết nối an toàn nào được bay qua không gian mạng của hắn. Lúc này, trình duyệt của bạn đợi mãi không thấy phản hồi. Nó tưởng rằng máy chủ ngân hàng bị lỗi hoặc chưa nâng cấp hệ thống. Trong sự hoảng loạn và lung túng, trình duyệt đành phải lùi một bước. Nó tự động fallback, gửi đi một lời chào HTTP hoàn toàn trần trụi để thử kết nối lại. Và đó chính là khoảnh khắc chiếc bẫy sập xuống. Tử huyệt không nằm ở sự lười biếng, tử huyệt nằm ở sự nhượng bộ đấy. Gói tin HTTP yếu ớt giờ đã nằm gọn trong tay kẻ tấn công. Nhưng hắn không vội vàng phá hoại. Hắn biết rằng để lừa được hệ thống an ninh của ngân hàng, hắn phải đóng vai một người đưa thư mẫn cán, nhưng với hai bộ mặt. Hắn quay mặt về phía máy chủ ngân hàng, thiết lập một đường hầm HTTPS kiên cố và hoàn toàn hợp lệ. Ngân hàng nhận được yêu cầu, đinh ninh rằng mình đang nói chuyện với bạn qua một kết nối an toàn. Ngân hàng liền gửi về một chiếc kết sắt, bên trong chứa mã nguồn trang web cùng vô số đường link HTTPS bảo mật. Nhưng khi chiếc kết sắt này về đến tay kẻ đứng giữa, đây là lúc đòn SSL strip được kích hoạt. Hắn mở két, dò tìm mọi đường link bắt đầu bằng tiền tố HTTPS //, và tàn nhẫn bóc mất chữ S, biến tất cả thành kết nối HTTP trần trụi. Sau đó, hắn đóng gói mớ đường link đã bị hạ cấp này vào một phong bì giấy và gửi nó cho bạn. Trên màn hình của bạn, trang web ngân hàng vẫn hiện ra,
Nhưng đằng sau đó, một cây cầu gãy đôi đã hình thành. Giữa hacker và ngân hàng là đường hầm bảo mật, còn giữa bạn và hacker chỉ là một sợi dây chằn. Khi bạn gõ mật khẩu, nó bay đi hoàn toàn không che đậy. Hacker thong thả đọc từng chữ, lưu nó lại, rồi mới nhét vào két sắt để gửi cho ngân hàng. Máy chủ không hề hay biết. Còn bạn thì sao? Đã mất tất cả. Bạn có thể đang nghĩ, ồ, nếu mất đi chữ S và cái ổ khóa xanh lè, tôi sẽ nhận ra ngay sự khác thường chứ. Đáng tiếc, hacker hiểu quá rõ sự tự tin này. Chúng thừa biết chúng ta chỉ nhìn lướt qua, chứ hiếm khi soi kỹ từng chữ. Thay vì để thanh địa chỉ trống trơn và đáng ngờ, hacker ném vào một mồi nhử. Bằng cách can thiệp mã nguồn HTML, chúng chèn một biểu tượng nhỏ xíu hình ổ khóa làm ảnh đại diện cho trang, hay còn gọi là favicon. Một ổ khóa giả mọc lên chiễn trệ ngay trên tab trình duyệt, và não bộ của bạn tự động bật tín hiệu an toàn. Chưa hết đâu, nếu bạn nhìn kỹ URL, chúng không để nguyên tên miền gốc. Chúng bẻ lái, kéo dài nó ra thành facebook.com.secure-login.net. Mắt người lướt qua quá nhanh, bắt được chữ secure, thấy được cái ổ khóa giả, và thế là cạm bẫy sập xuống. Tất cả những gì bạn vừa xem không phải là lý thuyết suông trên giấy đâu nha. Nó là một cú sốc thực sự đã từng làm rung chuyển toàn bộ thế giới an ninh mạng. Năm 2009, tại hội thảo bảo mật Black Hat, một chuyên gia tên là Moxie Marlinspike đã bước lên bục thuyết trình. Anh ta giới thiệu một công cụ nhỏ gọn mang tên SSL Strip. Chỉ với vài dòng lệnh chạy trên cửa sổ terminal, anh ta đã chứng minh một sự thật phũ phàng trước hàng ngàn chuyên gia. Toàn bộ hệ thống mã hóa web lúc bấy giờ, dù dùng thuật toán phức tạp đến đâu, đều có thể bị vô hiệu hóa hoàn toàn chỉ bằng một bộ lọc văn bản cực kỳ đơn giản. Đó là khoảnh khắc thế giới nhận ra, lỗ hổng lớn nhất không nằm ở thuật toán mã hóa, mà nằm ở cách con người thiết kế giao thức kết nối. Đứng trước đòn tấn công thâm độc này, các kỹ sư bảo mật đã tạo ra một lá chắn thép mang tên HSTS, hay tên đầy đủ là HTTP, Strict Transport Security. Nó giải quyết triệt để vấn đề bằng một tư duy ngược như sau. Tại sao phải đợi máy chủ nhắc nhở trong khi chính trình duyệt của bạn có thể tự bảo vệ mình? Khi một trang web được trang bị HSTS, nó cấy một quy tắc cứng vào sâu bên trong trình duyệt của bạn. Bây giờ, thử tưởng tượng bạn lại ngồi ở quán cà phê đó, lại gõ banh.com và quên mất chữ S. Trình duyệt chuẩn bị gửi đi một gói tin HTTP trần trụi, nhưng ngay lập tức lá chắn HSTS được kích hoạt. Ngay tại máy tính của bạn, trước khi gói tin kịp bay ra ngoài không gian mạng, nó đã bị bẻ lái và ép buộc phải khoác lên mình lớp giáp HTTPS kiên cố. Lúc này, dữ liệu phóng đi an toàn. Gã hacker mùi trực trở ở giữa giờ đây chỉ ngậm ngùi nhìn những khối Rubik mã hóa bay ngang qua mặt. Lỗ hổng 302 redirect đã bị bịt kín, vì cái bắt tay HTTP yếu ớt không bao giờ được phép diễn ra nữa. Nhưng khoan đã, có một nghịch lý ở đây. Lá chắn HSTS chỉ được bật lên sau khi máy chủ ngân hàng dặn dò trình duyệt của bạn. Vậy câu hỏi là, làm sao trình duyệt biết ngân hàng có HSTS ở ngay lần gặp mặt đầu tiên? Sự thật là nó không hề biết. Hãy tưởng tượng bạn vừa bóc siêu một chiếc laptop mới tinh, hoặc vừa xóa sạch toàn bộ lịch sử duyệt web. Bộ nhớ lúc này hoàn toàn trống rỗng, không có quy tắc nào được ghi lại. Và vì không biết, trình duyệt lại rơi vào thói quen cũ. Nó lơ ngơ gửi đi một lời chào bằng chuẩn HTTP trần trụi để hỏi đường. Lá chắn HSTS không hề xuất hiện. Lời chào lọt ra ngoài không gian mạng, và gã hacker chỉ chờ đúng cái giây phút ngây thơ nhất này để tung đòn tức đoạt. Lỗ hổng thời gian này từng là một cơn đau đầu lớn. Làm sao để bảo vệ lần truy cập đầu tiên khi trình duyệt hoàn toàn trắng tinh nhỉ? Câu trả lời từ Google và Mozilla vô cùng thực dụng. Nếu trình duyệt không tự biết, chúng ta sẽ nhét sẵn kiến thức vào não nó từ trong nhà máy. Giải pháp đó mang tên HSTS Preload List. Đây là một danh sách cứng chứa hàng triệu tên miền yêu cầu bảo mật tuyệt đối, được cài đặt sẵn vào mã nguồn của mọi trình duyệt hiện đại. Một cuộn bí kíp nằm ngay trong máy tính của bạn. Bây giờ, khi bạn mua máy mới và gõ banh.com lần đầu tiên, khoan đã,
Trình duyệt không vội vã gửi đi lời chào HTTP nữa. Nó tự động tra cứu cuộn bí kíp này. Tên miền có trong danh sách, lá chắn HSTS lập tức dương lên. Gói tin bị ép dùng HTTPS ngay từ trong trứng nước, không chừa cho gã hacker một phần nghìn giây nào để can thiệp cả. Với HSTS và Preload List, chúng ta tưởng như đã chặn đứng hoàn toàn SSL stripping, nhưng chào mừng bạn đến với năm 2026. Khi giao thức mạng đã trở nên bất khả xâm phạm, các hacker không cố gắng đập vỡ nó nữa. Chúng quay sang tấn công vào hai thứ yếu ớt hơn, thời gian và con người. Đầu tiên là thời gian. Các quy tắc HSTS thông thường đều có một hạn sử dụng. Kẻ đứng giữa ở quán Wi-Fi không đụng vào gói tim của bạn, mà chúng giả mạo máy chủ thời gian. Chúng tua nhanh đồng hồ trên hệ thống của bạn về tương lai 1 năm sau. Khi hệ điều hành tin rằng thời gian đã trôi qua, lá chắn HSTS lập tức hết hạn và vỡ vụn. Đường hầm HTTP chết chóc lại mở ra. Và nếu trang web dùng danh sách cứng vĩnh viễn thì sao? Hacker dùng chiêu bài thứ hai, nhái định dạng. Chúng không rảnh đi lột ổ khóa của trang web thật. Chúng bỏ tiền ra mua một tên miền giống hệt. Bạn nhìn thấy chữ facebook.com, nhưng chữ A kia thực chất là một ký tự trong bảng chữ cái Cyrillic của Nga. Nó nhìn giống hệt nhưng lại là một trang web hoàn toàn khác do hacker làm chủ. Và điều tồi tệ nhất, trang web giả mạo này cũng có một chứng chỉ HTTPS xịn sò với một cái ổ khóa xanh không tì vết. Sự thật là, dù hệ thống mã hóa có kiên cố đến đâu, cũng không có một giao thức nào bảo vệ được bạn nếu bạn tự nguyện giao chìa khóa cho một kẻ giả mạo. SSL stripping đã chứng minh rằng trong thế giới an ninh mạng, lỗ hổng lớn nhất không nằm ở thuật toán mà nằm ở sự tin tưởng mù quáng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình bóc tách bảo mật ngày hôm nay. Nếu bạn yêu thích cách chúng ta mổ xẻ các hệ thống phức tạp và biến chúng thành những câu chuyện dễ hiểu, hãy nhấn nút đăng ký và rung chiếc chuông nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ bất kỳ chuyến đi nào tiếp theo cùng kênh nha. Chào tạm biệt các bạn và hãy luôn giữ cho mình một chiếc khiên sắc bén trên không gian mạng.